Đàm Tùng Vận đoán cung hoàng đạo của Hứa Khải chỉ trong vài giây, cảnh ngọt ngào của họ tràn ngập cả hội trường. Buổi giao lưu fan meeting hôm đó diễn ra trong không khí vô cùng đặc biệt. Từ sáng sớm, hàng trăm người hâm mộ đã xếp hàng trước khán phòng, tay cầm lightstick banner in hình Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, háo hức chờ khoảnh khắc thần tượng bước ra. Đây không phải là một sự kiện quá ồn ào nhưng lại được mong đợi đặc biệt vì đây là lần đầu tiên sau một thời gian dài họ cùng xuất hiện trước công chúng trong một chương trình giao lưu trực tiếp. Khi MC chương trình vừa giới thiệu tên hai ngôi sao, cả khán phòng như vỡ òa trong tiếng reo hò. Hứa Khải mặc vest đen lịch lãm, đi kèm chiếc áo sơ mi trắng đơn giản nhưng vô cùng tinh tế. Ánh đèn sân khấu chiếu lên gương mặt anh, khiến nụ cười nhẹ nhàng càng trở nên cuốn hút hơn. Còn Đàm Tùng Vận, với chiếc váy trắng ngắn tinh khôi, mái tóc buộc nhẹ phía sau và gương mặt rạng rỡ, trông như một nàng công chúa bước ra từ truyện cổ tích. Khi cả hai bước ra sân khấu, họ nhìn nhau và bật cười nhẹ, một khoảnh khắc tự nhiên nhưng đủ khiến fan bên dưới hét ầm trời. Đã không ít lần người hâm mộ chứng kiến những ánh mắt ngọt ngào như thế này giữa họ, nhưng mỗi lần vẫn khiến trái tim rung động như lần đầu. Sau phần chào hỏi, MC nở nụ cười tinh nghịch và mở ra một trò chơi dễ thương nhưng lộ cảm xúc, đoán cung hoàng đạo. Chúng ta sẽ thử một trò nhỏ nhé. Ai trong hai bạn đoán đúng cung hoàng đạo của người kia trước sẽ được quyền yêu cầu đối phương thực hiện một điều ước nhỏ. Khán giả bên dưới lập tức reo hò. Ai cũng hiểu rằng đây là cơ hội để thấy thêm những khoảnh khắc ngọt đến sâu răng của cặp đôi. Hứa Khải lịch thiệp đưa tay ra hiệu nhường Đàm Tùng Vận đoán trước. Cô nàng nghiêng đầu nhìn anh, đôi mắt sáng rực như đang lục lọi từng chi tiết trên gương mặt. Không khí bỗng trở nên im lặng bất ngờ. Ai cũng hồi hộp xem cô sẽ nói gì. Chỉ sau vài giây, Đàm Tùng Vận khẽ bật cười, rồi nói chắc nịch, anh là Cung Song Ngư đúng không? Khán giả lập tức bùng nổ, tiếng hò hét, tiếng vỗ tay vang dội cả hội trường. Hứa Khải hơi ngẩn ra một chút, rồi bật cười đầy bất ngờ. Anh gật đầu và đáp em đoán đúng rồi. Đàm Tùng Vận giơ nắm tay chiến thắng trong tiếng cổ vũ nhiệt liệt. MC cũng không giấu nổi sự thích thú, chỉ vài giây thôi mà cô ấy đã đoán trúng, không lẽ hai người hiểu nhau đến mức này sao? Hứa Khải khẽ đưa tay lên che miệng cười, nhưng ánh mắt anh hướng về phía cô thì dịu dàng đến mức người ta cảm nhận rõ ràng tình cảm trong đó. Anh trả lời, chắc là vì cô ấy hiểu tôi quá rõ. Lời nói ấy như một mũi tên trúng tim người hâm mộ. Phía dưới, tiếng a kéo dài của đám đông khiến khán phòng rung chuyển. Các fan giơ cao banner, một số người còn không ngừng hét, cưới nhau đi, khiến cả hai diễn viên cũng phải bật cười. Đàm Tùng Vận sau đó quay sang anh, hỏi ngược lại với giọng đầy tinh nghịch, vậy đến lượt anh có đoán được cung của em không? Hứa Khải hơi nhíu mày, làm ra vẻ nghiêm túc như đang suy tính. Anh nhìn cô từ trên xuống dưới, ánh mắt dừng lại nơi đôi mắt sáng như sao, rồi nói, em là cung sử nữ. Khán giả lại một lần nữa vỡ òa, không cần cô trả lời, phản ứng ấy đã đủ chứng minh anh đoán đúng. Đàm Tùng Vận bật cười, khẽ nghiêng người trêu chọc, không công bằng, anh chắc chắn đã tìm hiểu em từ trước rồi. Hứa Khải giả vờ tỏ ra vô tội, nhưng khóe môi lại nhếch lên đầy ý cười. Anh nói nhẹ nhàng nhưng cực kỳ ngọt ngào, không, là vì anh luôn để ý em. Khoảnh khắc đó, ánh đèn sân khấu như cũng trở nên ấm áp hơn. Một vài fan ngồi hàng đầu ôm mặt hét toáng lên, có người còn xúc động vì sự tương tác quá ngọt này. Những ánh mắt trao nhau giữa họ, những câu nói nhẹ nhàng không quá khoa trương nhưng lại đủ khiến cả khán phòng chìm đắm trong bầu không khí lãng mạn. MC cũng phải thốt lên, hai bạn không chỉ đóng phim ngọt mà ngoài đời cũng ngọt như thế này sao? Khán giả hôm nay chắc sẽ sâu răng mất thôi. Vì Đàm Tùng Vận là người đoán đúng đầu tiên, cô có quyền đưa ra một điều ước nhỏ. Cô nàng hơi suy nghĩ một chút rồi nói, vậy anh hãy hát một câu ngọt ngào dành riêng cho em đi. Cả khán phòng hét lên phấn khích. Hứa Khải hơi xấu hổ nhưng cũng không từ chối. Anh bước đến gần cô, ánh mắt chan chứa sự ấm áp, rồi cất giọng hát nhẹ nhàng một câu trong bài tình ca lãng mạn. Tiếng hát không cần quá kỹ thuật nhưng lại mang theo cảm xúc chân thành đến mức khiến ai nấy đều phải lặng im lắng nghe. Đàm Tùng Vận ngượng ngùng, hai tay đan vào nhau, gương mặt ửng hồng như cô gái nhỏ đang được người mình thích bày tỏ. Khi câu hát kết thúc, Hứa Khải khẽ nói, anh hát không hay, nhưng là hát thật lòng. Phía dưới, fan gần như nổ tung vì độ ngọt này. Những hashtag như Hứa Khải hát tình ca cho Đàm Tùng Vận, khoảnh khắc cung hoàng đạo định mệnh bắt đầu lan truyền trên mạng xã hội ngay khi sự kiện còn chưa kết thúc. Một điểm thú vị là sau buổi giao lưu, đoạn video Đàm Tùng Vận đoán đúng cung hoàng đạo của Hứa Khải trong vài giây nhanh chóng leo lên top thịnh hành của nhiều nền tảng. Người hâm mộ gọi đó là ánh mắt của những người thật sự hiểu nhau, chemistry ngọt như đường, hay tình cảm không cần nói ra cũng thấy rõ. Giới truyền thông giải trí cũng nhanh chóng vào cuộc, một số tờ báo nổi tiếng đăng bài phân tích rằng việc cả hai hiểu rõ nhau đến từng chi tiết nhỏ, từ tính cách đến thói quen, phần nào cho thấy mối quan hệ vô cùng thân thiết phía sau ống kính. Nhiều người đặt ra câu hỏi, liệu đây có phải chỉ là phản ứng tự nhiên của bạn diễn thân thiết hay thực sự có một tình cảm sâu sắc hơn? Một số fan kỳ cựu của cặp đôi còn đào lại các buổi phỏng vấn trước đây,
nơi mà Hứa Khải vô tình tiết lộ anh thường xuyên nhớ ngày sinh của Đàm Tùng Vận, còn cô thì rất dành các thói quen ăn uống của anh. Dường như giữa họ luôn có một sự kết nối tự nhiên, nhẹ nhàng nhưng vô cùng rõ ràng. Tại hậu trường sau buổi fan meeting, một nhân viên tiết lộ rằng cả hai đều rất thoải mái khi đứng cạnh nhau, họ nói chuyện liên tục, còn trêu nhau suốt, giống như những người bạn lâu năm nhưng lại có cảm giác thân mật hơn thế. Câu nói này càng khiến mạng xã hội dậy sóng, cộng đồng mạng lập tức chia thành hai luồng ý kiến, một bên khẳng định đây chỉ là sự ăn ý của bạn diễn lâu năm do họ từng hợp tác trong nhiều dự án phim, bên còn lại thì tin chắc có điều gì đó ngọt ngào hơn tình bạn ở đây. Dù thế nào đi nữa, không ai có thể phủ nhận rằng khoảnh khắc ấy đã khiến người ta cảm thấy yêu đời hơn, tin vào tình cảm đẹp hơn. Sau sự kiện, khi được phóng viên hỏi về cảm giác khi đoán đúng cung hoàng đạo của Hứa Khải, Đàm Tùng Vận chỉ khẽ cười, thật ra em chỉ cảm thấy rất dễ để đoán, vì anh ấy là người dễ hiểu mà. Còn Hứa Khải, khi được hỏi cảm xúc thế nào khi bị đoán trúng trong vài giây, anh đáp chắc là vì chúng tôi đã quá hiểu nhau rồi. Một câu trả lời ngắn gọn, nhẹ nhàng nhưng đủ khiến trái tim người hâm mộ xao xuyến. Bởi tình cảm chân thành không cần phô trương, chỉ cần ánh mắt và những hành động nhỏ cũng đủ khiến người ta cảm nhận được. Đó cũng chính là lý do vì sao sự kiện fan meeting hôm ấy không chỉ là một buổi gặp gỡ đơn thuần mà đã trở thành một biểu tượng ngọt ngào được chia sẻ khắp mạng xã hội. Người ta gọi đó là khoảnh khắc hoàng đạo định mệnh, bởi chỉ với vài giây đoán đúng, cả khán phòng đã chìm đắm trong một bầu không khí tình yêu dịu dàng, chân thành và đầy cảm xúc. Dư luận bùng nổ sức lan tỏa từ khoảnh khắc định mệnh. Chỉ vài giờ sau khi buổi fan meeting kết thúc, tên của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã leo lên vị trí top một bảng xếp hạng tìm kiếm thịnh hành tại nhiều nền tảng mạng xã hội lớn. Các hashtag như thăng khoảnh khắc hoàng đạo định mệnh, thăng Hứa Khải Đàm Tùng Vận, thăng ánh mắt đốn tầm, thăng so nghi gặp sự được chia sẻ chóng mặt, tạo thành một cơn bão ngọt ngào bao phủ toàn mạng. Nhiều cư dân mạng bình luận rằng chỉ cần ánh mắt hai người họ nhìn nhau thôi cũng đủ tin vào tình yêu rồi. Hứa Khải nói, vì cô ấy hiểu tôi quá rõ, xin lỗi, tôi tan chảy mất rồi. Chemistry thế này, không yêu cũng khó. Đây chính là ví dụ sống động cho định mệnh, không cần kịch bản, chỉ cần một ánh mắt là đủ. Các tài khoản fan lớn bắt đầu đăng tải video cắt riêng đoạn khoảnh khắc Đàm Tùng Vận đoán đúng cung hoàng đạo chỉ trong vài giây. Trong vòng 24 tiếng, đoạn clip ngắn đã đạt hơn 50 triệu lượt xem trên Weibo, 12 triệu lượt chia sẻ và hàng trăm nghìn bình luận. Không chỉ trong nước, một số fan quốc tế, đặc biệt là cộng đồng người hâm mộ tại Thái Lan, Hàn Quốc và Việt Nam, cũng nhanh chóng lan truyền đoạn video với phụ đề song ngữ. Tại các diễn đàn quốc tế, khán giả gọi họ là cặp đôi màn ảnh ngọt nhất năm, thậm chí có người còn ví họ như phiên bản đời thật của ngôn tình lãng mạn. Một trang tin giải trí của Hàn Quốc bình luận, không cần xì căng đan, không cần chiêu trò, chỉ một khoảnh khắc tự nhiên cũng đủ khiến người ta tin rằng giữa họ tồn tại một kết nối đặc biệt. Đây là lý do vì sao khán giả yêu mến họ. Trong khi đó, một tạp chí điện tử tại Thái Lan viết, sự ăn ý của họ không giống bạn diễn đơn thuần, đó là cảm giác thân quen, tin tưởng và nhẹ nhàng như những cặp đôi đã bên nhau từ lâu. Không chỉ người hâm mộ, giới truyền thông cũng bắt đầu vào cuộc. Một loạt bài viết phân tích đã được đăng tải trên các chuyên trang giải trí, nhấn mạnh vào sự tự nhiên trong cách hai người tương tác. Một cây bút bình luận nổi tiếng viết, trong ngành giải trí vốn có quá nhiều sự sắp đặt, khoảnh khắc này lại khiến người ta cảm thấy thật đến lạ, không phải vì câu nói, mà vì cách họ nhìn nhau, cách ánh mắt khớp nhau trong tích tắc, đó là thứ mà không thể diễn được. Một chương trình talk show cũng nhanh chóng bàn luận về sự kiện này. Các khách mời là nhà sản xuất, đạo diễn và stylist đều có chung một nhận định, họ có sự ăn ý rất hiếm có. Đôi khi, những cặp đôi trên màn ảnh khiến khán giả rung động không phải vì kỹ năng diễn xuất mà vì họ thật sự hiểu nhau. Ngay lập tức, cư dân mạng bắt đầu đào lại hàng loạt khoảnh khắc tương tác trước đây giữa hai người. Những lần Hứa Khải vô thức đưa tay đỡ Đàm Tùng Vận khi cô bước xuống sân khấu, khoảnh khắc anh lặng lẽ kéo ghế cho cô ngồi trong hậu trường, ánh mắt anh nhìn cô trong buổi phỏng vấn chung, dịu dàng, nhẹ nhàng nhưng khó giấu cảm xúc. Những câu nói nhỏ tưởng chừng vô tình, nhưng khi ghép lại tạo thành một bức tranh lãng mạn. Nhiều người hâm mộ còn so sánh rằng đây là một trong những hin ngọt ngào nhất trong giới giải trí Hoa ngữ năm nay, vượt xa nhiều cặp đôi màn ảnh khác. Một fanpage bình luận, nếu đây không phải là tình yêu thì là gì? Cách họ nhìn nhau không giống diễn viên đang đóng vai mà giống như hai người đang thực sự yêu nhau. Sự kiện này cũng khiến truyền thông liên tưởng đến những khoảnh khắc ngọt ngào nổi tiếng trước đó trong giới giải trí Hoa ngữ. Ví dụ, cách đây vài năm, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh từng khiến cư dân mạng phát sốt vì ánh mắt nhìn nhau quá ngọt ngào trong buổi họp báo phim. Hay những cặp đôi từng vướng tin đồn yêu nhau như Dương Mịch Ngụy Đại Huân, Lộc Hàm Quan Hiểu Đồng, đều có điểm chung là những khoảnh khắc tương tác tự nhiên vượt ngoài kịch bản. Chính những điều nhỏ bé này, chứ không phải những tuyên bố hoành tráng, lại thường trở thành chất xúc tác, khiến dư luận tin rằng tình yêu thật sự đang nảy nở sau hậu trường. Một nhà bình luận giải trí viết, khán giả ngày nay rất tinh ý, họ có thể phân biệt rõ đâu là chiêu trò tạo tin đồn, đâu là sự rung động thật sự. Và khoảnh khắc hôm nay của Hứa Khải Đàm Tùng Vận
rõ ràng thuộc về vế thứ hai. Cộng đồng fan quốc tế cũng vào cuộc mạnh mẽ, các fanpage bằng tiếng Anh, Thái, Hàn, Nhật đồng loạt chia sẻ video kèm theo những lời bình luận đầy phấn khích. Tại Việt Nam, fan gọi họ bằng biệt danh đáng yêu, Song Khải Tùng vận couple, còn ở Thái Lan, nhiều fan đặt hashtag Destiny Couple, cặp đôi định mệnh. Một trang fan quốc tế còn vẽ fan art hai người hóa thân thành các cung hoàng đạo Song Ngư và Sử Nữ, tay trong tay dưới bầu trời đầy sao. Một tài khoản fan quốc tế có hơn 2 triệu lượt theo dõi viết tình yêu không cần lời nói, ánh mắt của họ đã thay cho tất cả. Sức lan tỏa này khiến không chỉ cộng đồng mạng mà cả giới truyền thông nước ngoài cũng để ý nhiều hơn đến cặp đôi này. Một số nhà phân phối phim nước ngoài thậm chí còn bày tỏ ý định mua bản quyền phát sóng bộ phim mà hai người từng hợp tác, với lý do phản ứng hóa học của họ trên sân khấu là vàng. Dù cả hai diễn viên đều chưa có bất kỳ phát ngôn chính thức nào về mối quan hệ của mình ngoài đời thật, nhưng với người hâm mộ, khoảnh khắc tại sân khấu hôm ấy đã đủ để khắc sâu vào tim. Bởi trong một thế giới giải trí đầy ồn ào, đôi khi chỉ một ánh nhìn, một câu nói dịu dàng cũng đủ khiến hàng triệu trái tim xao xuyến. Khoảnh khắc đó, khán phòng như lặng đi, chỉ còn lại tiếng tim đập rộn ràng và những nụ cười ngọt ngào. Fan bình luận: nếu họ thật sự yêu nhau, tôi sẽ là người ủng hộ đầu tiên. Khoảnh khắc ấy là món quà đẹp nhất mà chúng tôi những người hâm mộ có được trong năm nay. Và có lẽ, với Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, họ cũng không ngờ rằng một trò chơi nhỏ về cung hoàng đạo lại có thể tạo nên một cơn bão yêu thương lớn đến như vậy. Nhưng cũng chính vì điều đó, mà hình ảnh của họ trong lòng công chúng lại trở nên đặc biệt và khó quên hơn bao giờ hết.